Cô Blue, mau rời khỏi đây trước đã. Chắc chắn bọn chúng không chỉ có một tên. Sau khi Wayo lấy lại bình tĩnh từ những lời nói khiến người nghe xao xuyến của công chúa Catherine, nữ trung úy tài giỏi quyết định đưa cô ấy rời khỏi tình huống nguy hiểm này. Vì không biết rõ số lượng chính xác của kẻ thù đang truy đuổi hay liệu chúng có gọi thêm đồng bọn khi nghe tiếng súng vừa nổ. Chúng tôi cần phải tự bảo vệ mình trước khi rơi vào tình thế bất lợi hơn. Cẩn thận nhé, bạn đau chân sao? Tôi cảm thấy đau một chút, chắc là lúc chạy trốn bọn chúng. Nếu vậy, cho phép tôi nhé. Wayo đưa tay ra và xin phép, rồi công chúa cao quý đặt tay lên tay cô ấy không một chút do dự. Điều này giúp Wayo nắm tay và đỡ công chúa Catherine di chuyển dễ dàng hơn, để cả hai có thể tìm cách thoát khỏi khu rừng hoang vu ven đường này. Cô Wayo, tôi nghe thấy tiếng bước chân từ phía sau. Cô Blue, mau nấp ở đây trước. Nhưng tôi... Hãy tin tôi. Catherine ngồi xuống nấp sau một cây lớn theo lời khuyên. Trong khi đó, nữ cảnh sát siết chặt khẩu súng trong tay, nhắm vào hướng phát ra tiếng bước chân. Ngay sau đó, người sở hữu tiếng bước chân đó xuất hiện. Cha! Wayo, công chúa an toàn chứ? Cô Blue an toàn, thưa cha. Gương mặt trẻ trung trả lời với cha mình, rồi hạ súng xuống khi nhận ra đó không phải kẻ thù mà là người cùng phe. Cùng lúc đó, cha cô cũng hạ súng khi thấy rõ tình hình. Chúng tôi vui mừng vì ông Watit an toàn. Tôi xin lỗi, thưa công chúa. Dù ngài đã tin tưởng tôi bảo vệ ngài, nhưng tôi lại không hoàn thành nhiệm vụ và để ngài rơi vào nguy hiểm. Đây không phải lỗi của ông. Chúng tôi biết ông Watit đã cố gắng hết sức để bảo vệ chúng tôi. Công chúa Catherine không trách người đã tự phê bình mình, dù không phải lỗi của ông. Nếu không có ông bảo vệ, cô có lẽ đã không thể sống sót và gặp lại Wayo. Cha tin con rồi, Wayo. Rằng chuyện của cô Blue không thể giải quyết theo thủ tục chính quyền, vì có nội gián của Madeleine đang theo dõi. Cha hiểu rồi. Wayo nói với cha mình, người cuối cùng cũng tin lời cô và chấp nhận quyết định mà cô đã yêu cầu cha tôn trọng. Cô đã chứng minh rằng, chuyện này quá khó để giải quyết bằng luật pháp hay công lý, vì người của Madeleine thường chơi bẩn, bất chấp đúng sai. Cha sẽ tôn trọng quyết định của con. Con cảm ơn cha. Hiếm khi cô bày tỏ tình cảm gần gũi với cha mình. Nhưng lúc này, Wayo chọn ôm cha trước khi rời đi và cảm ơn ông vì đã tin tưởng và hỗ trợ những gì cô sắp làm. Mau đưa công chúa trốn đi, trước khi thuộc hạ của cha phát hiện. Cha giữ gìn sức khỏe nhé. Nhờ cha chăm sóc mẹ giúp con. Ông Watit, chúng tôi cảm ơn. Watit cúi đầu trước công chúa Catherine, rồi để Wayo đưa cô ấy rời khỏi nơi này. Trước khi lên kế hoạch, Wayo đã yêu cầu cha mình cam kết nếu kế hoạch thất bại, cô sẽ dùng phương án dự phòng ngay lập tức. Đây chính là điều cô đang thực hiện, và cha cô tôn trọng quyết định đó. Thưa ngài, chúng tôi đã bắt được một kẻ bị thương, 2 kẻ bị tiêu diệt, còn lại đã trốn thoát. Một số nhân viên của chúng ta bị thương và đang chờ xe cấp cứu. Cử người giám sát chặt tại bệnh viện. Đừng để kẻ bị bắt trốn thoát. Rõ, thưa ngài. Nhưng trong khu vực, chúng tôi không tìm thấy công chúa. Ra lệnh dừng tìm kiếm. Thưa ông Watit, nhưng nếu không tìm thấy công chúa tối nay, ngài ấy có thể gặp nguy hiểm. Thực hiện lệnh ngay. Dù lệnh có vẻ đi ngược tình hình, nhưng thuộc cấp vẫn phải tuân theo. Bạn Wayo, chúng ta đang đi đâu vậy? Biển. Biển ư? Catherine hỏi lại khi nghe câu trả lời từ Wayo, sau khi họ trốn thoát khỏi cuộc giao tranh nhờ sự giúp đỡ từ ông Watit. Chiếc xe giờ đây chạy qua nhiều nơi mà vẫn chưa thấy điểm dừng. Đúng rồi. Bạn Blue từng đến biển chưa? Madeleine là quốc gia ven biển. Vậy thì chắc bạn Blue không phấn khích với biển Thái Lan đâu. Không đâu, có lẽ chúng ta sẽ thấy lạ mắt nếu đó là nơi mình chưa từng ghé qua. Nếu tình hình không tệ hại đến mức cô bị truy đuổi để lấy mạng, Catherine nghĩ rằng cô hẳn đã có thời gian thưởng thức thiên nhiên và những điểm tham quan tuyệt đẹp của Thái Lan. Nhưng lần đầu tiên đến thăm quốc gia này lại phải sống nay đây mai đó, giống như một tội phạm luôn phải chạy trốn không hồi kết. Nơi đó gọi là Hua Hin, là nhà của một người chị khác của tôi. Có phải là bạn Nam không? Bạn Blue cũng biết chị Nam sao? Sao bạn biết được vậy chứ? Tôi chưa bao giờ kể về chị Nam mà. Khi ở Chiang Rai,
bạn Rose đã kể cho tôi nghe. À, vậy Rose đã trở thành bạn mới của bạn Blue rồi. Rose đã kể gì nữa nào? Tôi từng thấy hình của bạn Wayo chụp cùng anh chị em của bạn, từng gặp bạn Jin, nghĩ rằng sắp được gặp bạn Nam, và biết bạn có một em gái tên là bạn Phai. Đúng rồi, Jin, Nam, Lom và Phai. Cha của bốn chúng tôi là anh em, nên ông đã đặt tên con cái cho hợp nhau. Phụ vương của tôi không đặt tên em trai sao cho hợp với tên tôi. Wayo thoáng liếc nhìn người đang ngồi cạnh ghế lái. Khuôn mặt đăm chiêu của công chúa Catherine khiến cô muốn ngắm nhìn lâu hơn. Như thể cô có thể nhìn ngắm khuôn mặt xinh đẹp ấy cả ngày mà không chán, nhưng những lời nhắc nhở về sự thích hợp và vị thế đã buộc cô phải kiềm chế, dù trong lòng chẳng muốn. Em trai của bạn Blue tên gì nhỉ? Tôi nhớ cha bạn tên là vua Arthur. Em trai tôi tên là Karejin Yelena. Tên nghe thật mạnh mẽ, giống như một người đàn ông chính trực. Bạn Wayo biết tiếng nước tôi sao? Sao bạn biết tên Karel nghĩa là mạnh mẽ và nam tính? Không đâu bạn Blue, tôi chỉ đoán và trúng thôi. Tôi giỏi thật đấy. Vậy đoán nghĩa tên tôi xem nào. Catherine tò mò muốn biết nghĩa tên của mình trong suy nghĩ của Wayo sau khi cô ấy đoán trúng tên Karel. Tên Catherine à? Tên của bạn Blue có thể mang ý nghĩa là mạnh mẽ, bền bỉ và thanh lịch. Không phải đâu, đó là nghĩa của hoa iris. Vậy thì bật mí đi. Tôi mà tự đoán thì còn lâu mới đúng. Catherine có nghĩa là trong sáng. Phụ vương tôi đặt tên này vì mong muốn tôi có tâm hồn trong sáng, giữ vững lẽ phải, và giàu lòng nhân ái với dân chúng Madeline. Wayo nhận thấy nhà vua Arthur hẳn phải rất tinh tế và sáng suốt khi đặt tên cho Catherine, vì cái tên ấy thật phù hợp với sự cao quý cả về ngoại hình lẫn tâm hồn của cô. Còn tên Blue có nghĩa gì không? Blue là màu xanh nước biển. Tên tôi không viết như màu xanh nước biển đâu. Không phải Blue mà là Blue. Vậy Blue nghĩa là gió thổi, phải không? Tôi mới biết nghĩa tiếng Thái từ bạn Wayo. Tên bạn Blue và tên tôi có nghĩa giống nhau nhỉ? Như thể cơn gió lúc này đang thổi trôi đi. Karel, giờ này mà còn suy nghĩ gì vậy? Kính chào phụ vương, con chỉ đang nghĩ về tỷ tỷ. Hai anh em chưa bao giờ xa nhau lâu. Hẳn con nhớ tỷ tỷ lắm. Không phải chỉ nhớ đâu, phụ vương, con còn lo lắng cho tỷ tỷ nữa. Có chuyện gì khiến con lo lắng? Giờ tỷ tỷ của con đang thay mặt ta ở nước ngoài, cố gắng hoàn thành nhiệm vụ hoàng gia. Sao con lại lo lắng? Nói cho phụ vương nghe được không? Vua Arthur hỏi hoàng tử thứ hai của Madeline, người trông có vẻ ưu tư và nặng lòng, thay vì nghỉ ngơi. Mấy ngày trước, con có dịp nói chuyện với tỷ tỷ qua điện thoại. Nhưng con thấy bối rối vì tỷ tỷ dường như thay đổi. Con không thể nói rõ thay đổi thế nào, nhưng tỷ tỷ như một người mà con không còn nhận ra. Những chủ đề mà con thường nói chuyện cùng tỷ tỷ, từ sách vở đến chuyện thường ngày, tỷ tỷ đáp lại một cách con không hiểu nổi. Ta nghĩ có lẽ tỷ tỷ của con mệt mỏi vì nhiều việc. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tỷ tỷ sẽ có thời gian trở lại nói chuyện như trước. Con cũng hy vọng như vậy, phụ vương. Theo luật của Madeline, chỉ còn 3 năm nữa con sẽ đủ tuổi giúp tỷ tỷ. Nếu tỷ tỷ lên ngôi, con có thể trở thành trợ thủ đắc lực. Con mong đến ngày đó để góp sức đưa Madeline phát triển như tỷ tỷ mong muốn. Cô Blue. Wayo nhìn người ngồi bên cạnh mình, khuôn mặt đẹp ấy dường như đang chìm vào giấc mộng. Catherine đã bảo rằng cô không thấy buồn ngủ khi Wayo nói về hành trình kéo dài 14 tiếng từ Chiang Rai đến Hua Hin. Nhưng chưa đầy 1 giờ sau, cô đã ngủ say. Wayo không đánh thức, muốn để Catherine nghỉ ngơi thật tốt. Vậy thôi, chúng ta đến nơi rồi. Cô Wayo. Catherine đáp lại lời đánh thức từ một khoảng cách không xa. Cô nhận ra đó là giọng của Trung úy Wayo trước khi tỉnh giấc và nhìn thấy cô ấy là người đầu tiên trong buổi sáng ngày mới. Catherine không rõ mình đã ngủ thiếp đi từ lúc nào, nhưng chuyến hành trình dài dường như đã giúp cô, người vốn dĩ đã mệt mỏi, có được giấc ngủ sâu và thoải mái. Biển. Đây là Hua Hin. Với vẻ mặt ngái ngủ, Catherine nhìn ra ngoài cửa sổ chiếc xe đã đưa họ đi trong suốt buổi sớm mai. Bên ngoài là khung cảnh biển, cát trắng và những con sóng nhẹ nhàng kéo sự chú ý của cô ra xa. Một căn nhà nghỉ nằm ẩn mình trong không gian yên tĩnh,
cách biệt cũng lọt vào tầm mắt, tạo cảm giác an lành và riêng tư. Nếu cô Blue đã tỉnh rồi, chúng ta vào nhà thôi. Mọi người đang đợi. Mọi người? Không phải ở đây chỉ có chị Nam thôi sao? Còn những người khác nữa, để tôi giới thiệu. Wayo nhìn Catherine gật đầu một cách ngoan ngoãn trước khi đi vòng qua bên ghế lái, mở cửa xe giúp cô bước xuống. Ánh mắt Wayo thoáng nhìn đôi chân của Catherine, nơi từng bị thương trong lúc bỏ chạy khỏi bọn truy đuổi. Cô nhẹ nhõm khi thấy đối phương đã có thể bước đi mà không còn quá đau đớn. Cô Blue tự đi được không? Cần tôi giúp không? Chúng tôi không sao đâu, Trung úy Wayo. Dường như Catherine thoáng do dự trong một khoảnh khắc ngắn ngủi trước khi từ chối lời đề nghị giúp đỡ của Wayo. Cô bước đi theo người hộ vệ, người đã đưa tay về lại vị trí tự nhiên bên người khi thấy Catherine không cần hỗ trợ như trước nữa. Kia kìa, chị Nam, họ tới rồi. Lom, chị lo quá. Hai người có an toàn không? Dạ, cả em và cô Blue đều an toàn. Câu trả lời của Wayo làm Nam, chị gái thứ hai của cô, thở phào nhẹ nhõm. Không thường xuyên Nam bộc lộ khía cạnh lo lắng như vậy, nhưng tình hình hiện tại đủ để làm cô ngồi không yên. Mọi người chắc đã biết về cô Blue qua chị Jin rồi. Cô Blue, đây là chị Nam, chị thứ hai của tôi. Người kế bên là Lada, vợ của chị Nam. Và đây là Phai, em gái út của tôi. Chúng tôi rất vui được gặp mọi người và cảm ơn tất cả vì đã giúp đỡ tôi. Không có gì đâu thưa công chúa. Chúng tôi sẵn lòng giúp đỡ ngài. Không cần phải khách sáo với tôi đâu. Mọi người cứ tự nhiên nhé. Catherine đáp lại với nụ cười nhẹ nhàng, đưa mắt nhìn những người thân của Wayo. Cô ngồi xuống cùng họ, lắng nghe và thảo luận về kế hoạch tiếp theo đề xuất của Trung úy. Catherine tin tưởng Wayo hoàn toàn, quyết tâm làm theo mọi chỉ dẫn mà không chút do dự, bởi lẽ cô đã chọn đặt niềm tin vào người này một cách tuyệt đối, bất kể kết quả ra sao. Cô sẽ không hối tiếc khi đã chọn tin tưởng Trung úy Wayo. Chị Jin vừa gửi tin từ Athit rằng họ đã bắt được một kẻ tấn công công chúa trong vụ đụng độ hôm qua. Tên này hiện đang được điều trị vết thương tại bệnh viện, và Athit sẽ tự mình thẩm vấn. Chị ấy nghĩ rằng sẽ thu được thông tin hữu ích cho cô Blue. Em cũng hy vọng sẽ biết được gì đó, nhưng không dám mong đợi nhiều, chị Nam. Em chắc rằng dù cha có tra hỏi thế nào, bọn chúng cũng không khai ra người đứng sau từ Madeline đâu. Vậy chúng ta chẳng làm được gì ngoài việc tiếp tục lần trốn, chờ cơ hội gửi tin về cho đức vua Madeline sao? Đúng vậy. Tình thế của chị và cô Blue là như thế. Vì thế em muốn Phai sắp xếp sẵn lộ trình tiếp theo. Em đang gấp rút lo liệu, nhưng cần thêm 1-2 ngày nữa. Em sẽ thúc giục họ chuẩn bị nhanh nhất. Wayo đang học với các anh chị em, bàn bạc kỹ lưỡng để luôn sẵn sàng đối phó với mọi tình huống. Ý của em là gì? Chị không hiểu. Bây giờ chị Lom đã tìm thấy điều mà chị ấy luôn tìm kiếm rồi. Dù vậy, Akima cũng không chắc rằng mối tình này sẽ trở thành một mối tình cấm kỵ giữa thường dân và một công chúa cao quý, hay liệu sự khác biệt về đẳng cấp có trở thành rào cản lớn hay không. Có lẽ nó sẽ kết thúc bằng nỗi thất vọng, hoặc nếu may mắn thì sẽ đạt được hạnh phúc. Nhưng điều đó phải để tương lai của trái tim hai người quyết định. Còn với tư cách là một người em gái, dù chưa từng khao khát tình yêu, Akima cũng không bao giờ muốn ngăn cản tình yêu của bất kỳ ai. Biển Hua Hin thật đẹp. Nếu công chúa thích biển, tại tập đoàn Hoa Thinh có nhiều cảnh đẹp hơn nhiều. Tôi muốn mời công chúa đến thăm một lần. Với tình hình hiện tại, có lẽ chúng tôi không thể nhận lời mời của cô Lada. Xin lỗi công chúa, tôi đã lỡ lời mà không nghĩ đến điều đó. Nhưng nếu mọi chuyện được giải quyết, tôi hứa sẽ đến tham quan khách sạn theo lời mời của cô Lada, giống như tôi đã hứa với cô Rose rằng sẽ quay lại Chiang Rai lần nữa. Tôi hy vọng sẽ có cơ hội được đón tiếp công chúa tại khách sạn một ngày nào đó. Đó sẽ là niềm vinh dự lớn lao cho tôi, chị Nam và tất cả nhân viên. Catherine nở nụ cười với cô Lada, người đã đón tiếp cô rất nhiệt tình, không khác gì cô Rose, người bạn mới của cô. Và giờ đây, cô cũng xem Lada như một người bạn nữa, dù chỉ vừa gặp nhưng có thể cảm nhận được sự vui vẻ, nhiệt tình và thân thiện của cô ấy. Đồng thời, cuộc gặp gỡ này ở Hua Hin khiến Catherine cảm thấy tò mò về một số điều nên cô lên tiếng hỏi. Ban đầu, chúng tôi không ngạc nhiên khi biết chị Jin và cô Rose là một cặp. Nhưng khi gặp cô Lada và chị Nam,
có phải mọi người trong gia đình đều yêu phụ nữ không? Ồ, không phải vậy đâu thưa công chúa. Tôi nghĩ là em gái Akima có lẽ không thích phụ nữ, thực tế là em ấy có vẻ không thích bất kỳ ai. Em ấy còn không quan tâm đến tình yêu hơn cả chị Nam nữa. Thế còn cô Wayo? Chị Lom thích phụ nữ. Chị ấy thích phụ nữ đẹp. Có lẽ đó là gu của chị ấy. Không giống như tôi với chị Nam hay chị Jin với cô Rose, những người trước đây chưa từng thích ai. Vì thế, tôi không nghĩ việc hai người có tình cảm với nhau là điều gì kỳ lạ. Gu của cô Wayo sao? Đúng vậy. Mà công chúa hỏi chuyện này làm gì vậy à? Chúng tôi chỉ trò chuyện thông thường thôi. Cô Lada đừng để tâm đến câu hỏi của chúng tôi. Catherine bảo rằng cô Lada không cần để tâm, nhưng tại sao cô ấy lại quan tâm đến câu hỏi này, cùng với câu trả lời mà Cholada đã trả lời rất thật lòng. Không biết câu trả lời đó có làm hài lòng người nghe hay không? Công chúa Blue. Công chúa đi đâu rồi? Trong nhà thì không thấy, ngoài nhà tìm cũng chẳng ra. Wayo lo lắng thốt lên sau khi vừa tiễn chị Nam và cô Lada về nhà. Trong khi đó, Akima đã về trước một lúc. Khi quay lại nhà, không thấy bóng dáng của Catherine đâu. Tìm khắp quanh nhà cũng không thấy, cô bắt đầu lo lắng và cảm nhận có điều bất thường. Công chúa Blue, cô ở đâu? Có nghe tôi gọi không? Nữ trung úy tài ba bắt đầu sốt ruột, chuyển từ đi bộ sang chạy vội. Vì sợ rằng trong lúc cô sơ ý, đối phương đã bị bọn xấu lợi dụng sơ hở. Cô không muốn điều gì xấu xảy ra với người mình phải bảo vệ, với tư cách là người hộ vệ duy nhất. Công chúa Blue. Cô Wayo. Cuối cùng cũng tìm thấy cô rồi. Có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì sao? Catherine lên tiếng hỏi khi thấy Wayo chạy về phía bờ biển nơi cô đang đứng ngắm hoàng hôn, thả lỏng tâm trạng khỏi những điều nặng nề. Nhưng sự gấp gáp của Wayo làm cô bất ngờ. Nữ trung úy dừng lại trước mặt và cau mày tỏ vẻ không hài lòng. Tại sao công chúa ra ngoài mà không báo cho tôi biết? Chúng tôi chỉ ra bờ biển gần nhà nghỉ một chút thôi. Tôi rất lo lắng. Đột nhiên không thấy cô đâu, tôi sợ rằng chuyện không hay đã xảy ra. Xin lỗi vì đã khiến cô lo lắng. Nhưng chúng tôi nghĩ khoảng cách này không có vấn đề gì. Chỉ cần để cô khuất khỏi tầm mắt là tôi đã lo lắm rồi. À, ý tôi là bây giờ tôi đang làm nhiệm vụ hộ vệ, nên phải bảo vệ cô từng bước một. Chúng tôi cảm ơn. Nhưng đừng lo lắng quá, chúng tôi đã hứa sẽ không chống lại chỉ thị của cô nếu nó liên quan đến an toàn của chúng tôi. Wayo thở phào nhẹ nhõm khi thấy Catherine vẫn an toàn, nhưng cô cũng nhận ra rằng vừa nãy vì quá sốt sắng nên đã quên giữ khoảng cách cần thiết. Vì vậy, cô lập tức lùi lại 2 bước để giữ đúng chuẩn mực. Vẫn còn giận tôi phải không? Hả? Công chúa nói gì vậy? Chuyện tôi từng nói không cần cô. Cô giận tôi vì chuyện đó đúng không? Không, không phải vậy đâu. Làm sao tôi dám giận công chúa được? Cảm giác riêng tư quay lại sau khi cả chị em của Wayo đã rời đi. Lúc này, hai người họ lại có thời gian cho riêng mình, như thể thế giới xung quanh chẳng còn ai khác. Wayo cuối cùng cũng có thời gian để nói về những lời mà công chúa Catherine đã để lại trong tình huống căng thẳng trước đó. Dù vậy, cô vẫn chưa có cơ hội để hỏi thêm bất cứ điều gì, và thực ra cô cũng không đủ can đảm để hỏi. Câu nói khi cần cô thì của Catherine mang ý nghĩa gì, cô vẫn không thể hiểu rõ. Thề có trời đất, dù đã hơn 24 giờ trôi qua kể từ khi nghe câu nói làm trái tim cô xao xuyến, Wayo vẫn không thể xóa nó khỏi tâm trí đầy bối rối của mình. Ban đầu cô đứng cạnh tôi ở đây, nhưng sau đó, khi nhớ ra rằng vẫn còn giận tôi, cô đã lùi ra xa hơn. Vậy thì công chúa đã hiểu nhầm rồi, vì tôi không lùi lại vì giận mà là vì một lý do khác. Tôi có thể biết lý do đó của cô không, Wayo? Vì sự phù hợp. Catherine lắng nghe câu trả lời ngắn gọn ấy nhưng vẫn chưa thể hiểu hết. Nhìn thấy gương mặt thoáng nét băn khoăn của công chúa, Wayo giải thích thêm. Công chúa là người thuộc hoàng gia, còn tôi chỉ là một thường dân. Giữa chúng ta giống như có một ranh giới được vạch ra. Đây là ranh giới của sự phù hợp sao? Wayo nhìn Catherine, người đang chăm chú lắng nghe lời mình nói, rồi cúi xuống vạch một đường trên cát bằng một nhánh cây. Đường kẻ ấy tuy không thẳng, hơi ngoằn ngoèo vì được vẽ qua loa,
nhưng nó như biểu tượng cho bức tường phân chia sự phù hợp mà Wayo không bao giờ có thể vượt qua. Dù cô tài giỏi hay bản lĩnh đến đâu, vị công chúa cao quý sau bức tường ấy vẫn luôn ở một nơi mà cô không thể chạm tới. Đúng vậy. Đây là ranh giới mà tôi không thể vượt qua. Vì vậy, từ giờ trở đi, giữa tôi và công chúa, tôi sẽ bước qua nó. Wayo mở to mắt, sững sờ và hoàn toàn bất ngờ. Cô không biết phải làm gì khi nhìn thấy Catherine dễ dàng bước qua ranh giới ấy, tiến lại gần và đứng ngay bên cạnh cô. Khoảng cách giữa họ không hề xa hơn so với lúc cô lỡ quên giữ khoảng cách. Vậy có nghĩa là giờ đây cô đã trở lại đứng cạnh tôi như trước rồi.